một con đường quốc lộ ở miền Trung. Nắng đổ xuống mặt nhựa. Và giữa con đường đó, một tu sĩ đang đi chân trần, bình bát cầm tay, y áo vá chằng chịt. Phía sau ngài, hàng trăm người. Điện thoại giơ lên. Máy quay. Người livestream. Người chụp ảnh. Tiếng bước chân hòa vào tiếng còi xe, tiếng máy quay, tiếng người gọi nhau. Ngài cứ đi, không nhìn lại. Nhưng Ngài nhìn thấy, Ngài nghe thấy. Và trong lòng Ngài có điều gì đó đang không ổn. Rồi một ngày, giữa lúc hàng triệu người trên khắp Việt Nam đang theo dõi từng bước chân của Ngài qua điện thoại, Ngài làm một điều không ai ngờ tới. Ngài viết một tờ đơn. Chỉ vài dòng. Chữ viết tay. Không hoa mỹ. Không dài dòng. Nhưng tờ đơn đó nói lên điều mà cả cuộc hành trình của Ngài đang cố nói, chỉ là lần này bằng mực và giấy. Và khi tờ đơn đó được chia sẻ lên mạng, người ta lại càng xúc động hơn, càng chia sẻ nhiều hơn, càng chú ý nhiều hơn. Nghịch lý đó chúng ta sẽ nói đến sau. Nhưng trước tiên, bạn hãy tự hỏi, nếu hôm nay bạn đang ở đỉnh cao của sự chú ý, hàng triệu người đang nhìn vào bạn, bạn có dám nói không? Không phải vì kiêu ngạo, không phải vì không biết ơn, mà vì bạn biết rõ mình đang đi đâu và đám đông đang kéo bạn đi hướng khác. Để hiểu tại sao tờ đơn đó quan trọng, bạn cần hiểu điều gì đã xảy ra trước đó. Hành trình bộ hành của sư Minh Tuệ không bắt đầu với đám đông. Ngài đã đi nhiều năm trước khi ai biết tên Ngài. Những bước chân đầu tiên, không ai quay, không ai theo. Chỉ có Ngài, con đường và bầu trời. Rồi mạng xã hội bắt đầu lan truyền hình ảnh của Ngài. Một video, hai video, rồi hàng chục video, rồi hàng triệu lượt xem. Và đoàn người bắt đầu tìm đến. Ban đầu là vài người, rồi vài chục, rồi vài trăm. Có những đoạn đường, số người đi theo Ngài lên đến cả ngàn, tạo thành một dòng người dài đến mức các tỉnh dọc đường Ngài đi qua phải lo đến chuyện giao thông, an ninh, trật tự. Người dân địa phương, những người chỉ muốn ra đường bình thường, bỗng dưng thấy đường mình đi bị tắc. Sinh hoạt bị ảnh hưởng. Không phải vì ai cố ý, mà vì khi đám đông tụ lại, nó có sức nặng riêng, không ai kiểm soát được. Và Ngài, người đang ở giữa tất cả những điều đó, cảm nhận được điều này. Bạn có biết trong Phật giáo Nguyên Thủy, một trong những điều kiện quan trọng nhất để tu tập là gì không? Độc cư. Tĩnh lặng. Ít người biết đến. Không phải vì tu sĩ ghét người, mà vì tâm trí chỉ có thể đi sâu vào bên trong khi bên ngoài không ồn ào. Giống như bạn không thể nghe một tiếng nhỏ trong một căn phòng đầy tiếng ồn, tâm trí cũng vậy. Nó cần yên để thấy rõ. Ngài đang cố đi sâu vào bên trong, nhưng bên ngoài đang ngày càng ồn hơn. Và điều đó, với một người đang thực hành buông bỏ, là một thử thách khác hẳn so với đói, khát hay nắng mưa. Bởi vì bạn có thể buông thứ bạn không muốn, nhưng buông thứ người khác cứ muốn đặt vào tay bạn, đó là chuyện khác. Nếu những câu chuyện như thế này đang chạm đến bạn, về cách mình đang sống, về những thứ mình đang giữ mà không biết, đăng ký kênh, mình chia sẻ mỗi tuần. Và để lại bình luận ngay bây giờ, bạn đang buông bỏ điều gì khó nhất trong cuộc sống lúc này? Tờ đơn đó được viết ra trong hoàn cảnh như thế. Ngài xin, không phải yêu cầu, không phải ra lệnh, xin những người đang quay phim, đang livestream, đang đi theo Ngài, hãy ngừng lại. Hãy để Ngài đi một mình. Hãy để con đường trở lại yên tĩnh như nó vốn phải là. Ngài viết rằng việc đông người đi theo làm ảnh hưởng đến việc tu tập của Ngài và gây phiền não cho người dân địa phương dọc đường. 2 lý do. Không có lý do thứ ba. Không phải tôi không thích nổi tiếng, không phải tôi muốn sự riêng tư, mà là điều này đang cản trở việc tu tập của tôi và đang làm khó người khác. Chú ý vào đây. Cách Ngài viết tờ đơn đó, nó nói lên rất nhiều thứ về cách Ngài đang suy nghĩ. Ngài không nghĩ đến bản thân trước.
Ngài nghĩ đến việc tu tập, cái mục đích Ngài đang đi, và đến người dân địa phương, những người không liên quan nhưng đang bị ảnh hưởng. Bản ngã không có chỗ trong tờ đơn đó. Và khi tờ đơn được chia sẻ lên mạng, điều kỳ lạ xảy ra. Người ta không bớt chú ý, người ta chú ý nhiều hơn. Nhiều người chia sẻ tờ đơn đó kèm theo lời bình: đây là lý do tôi kính trọng Ngài. Nghịch lý. Càng xin đừng nhìn, càng nhiều người nhìn. Càng muốn lùi về phía sau, càng được đẩy ra phía trước. Nhưng bạn có nhận ra không, đó không phải vấn đề của Ngài. Đó là vấn đề của chúng ta. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà sự chú ý là tiền tệ, mà được xem là thước đo thành công. Mà nếu bạn không được ai nhìn thấy, bạn dường như không tồn tại. Chúng ta đăng ảnh bữa ăn, đăng khoảnh khắc đi du lịch, đăng cả những lúc buồn, lúc khóc. Vì sâu trong đó, có một phần của chúng ta đang cần ai đó nhìn thấy mình. Không phải xấu, không phải sai. Nhưng khi nhìn vào tờ đơn của Ngài, một người đang có hàng triệu ánh mắt đổ vào mà xin được buông, bạn không thể không tự hỏi, mình đang cầm thứ gì mà mình không biết là đang cầm. Sau tờ đơn đó, chính quyền một số tỉnh cũng vào cuộc. Họ yêu cầu đoàn người đi theo giải tán, yêu cầu những người livestream giữ khoảng cách, yêu cầu trả lại sự yên tĩnh cho con đường và cho Ngài. Có những đoạn đường, Ngài đi một mình, hoặc chỉ còn vài người. Và người ta kể lại rằng, trong những khoảnh khắc đó, Ngài đi khác. Bước chân nhẹ hơn, dáng người bình thản hơn. Như thể khi đám đông rút đi, Ngài mới trở lại là chính mình. Hãy ngồi với hình ảnh đó một chút. Một con đường vắng, buổi sớm, sương còn đọng trên lá cỏ bên đường. Và một tu sĩ đang đi, không ai quay, không ai theo, chỉ có tiếng bước chân trên mặt nhựa, tiếng chim từ xa, và hơi thở đều đặn của một người đang hoàn toàn có mặt trong khoảnh khắc đó. Đó là thứ Ngài đang tìm. Không phải sự vắng lặng vì cô đơn, mà sự vắng lặng vì tự do. Và đây là điều ít ai nói thẳng ra. Buông bỏ không phải chỉ là buông đồ vật, không phải chỉ là buông tiền, buông nhà, buông tài sản. Buông bỏ còn là buông câu chuyện mà người khác đang kể về bạn. Khi hàng triệu người đang kể câu chuyện về Ngài, người tu sĩ bộ hành, người đang truyền cảm hứng cho cả dân tộc, Ngài không bám vào câu chuyện đó, không nuôi dưỡng nó, không để nó trở thành bản sắc của mình. Ngài vẫn chỉ là người đang đi. Bạn có biết khó cỡ nào không? Chúng ta ai cũng có câu chuyện về bản thân, câu chuyện mà chúng ta kể cho mình nghe mỗi ngày. Tôi là người thành công, tôi là người thất bại, tôi là người bị hiểu lầm, tôi là người đang cố gắng. Và chúng ta bảo vệ câu chuyện đó, bực bội khi ai đó mâu thuẫn với nó, vui mừng khi ai đó xác nhận nó. Ngài đang làm điều ngược lại, buông cả câu chuyện về bản thân. Không cần ai xác nhận Ngài là ai, không cần ai hiểu Ngài đang làm gì. Ngài chỉ cần đi. Và bây giờ, điều tờ đơn đó thật sự nói. Nhiều người đọc tờ đơn và nghĩ, Ngài khiêm tốn, Ngài không muốn nổi tiếng, Ngài đang từ chối vinh quang. Nhưng không phải vậy. Ngài không từ chối vinh quang vì Ngài ghét vinh quang. Ngài từ chối vì vinh quang, sự chú ý, ánh mắt của đám đông, câu chuyện người ta đang kể về Ngài không liên quan gì đến điều Ngài đang làm. Ngài đang tu. Đó là tất cả. Và mọi thứ không phải là tu, dù đẹp đến đâu, dù ý nghĩa đến đâu với người khác, đều là thứ Ngài cần buông. Tờ đơn đó không phải hành động khiêm tốn. Tờ đơn đó là hành động rõ ràng nhất về việc biết mình đang đi đâu, và không để bất cứ thứ gì, kể cả sự yêu thương của hàng triệu người, kéo mình ra khỏi con đường đó. Chúng ta đến câu hỏi này, bạn đang đi đâu? Và bạn đang để thứ gì kéo mình ra khỏi con đường đó? Không phải kẻ thù, không phải người xấu. Đôi khi chính là những thứ tốt đẹp, sự yêu thương, sự chú ý, lời khen ngợi, cảm giác được cần đến,
những thứ đó ngọt ngào đến mức chúng ta không nhận ra mình đang đi lạc. Ngài nhận ra, và Ngài viết tờ đơn, không phải để nổi tiếng hơn, mà vì đó là điều phải làm, đơn giản vậy thôi. Vậy bạn mang gì về từ câu chuyện hôm nay? Thứ nhất, bạn đang để thứ gì kéo mình ra khỏi điều quan trọng nhất? Không cần nhìn đâu xa. Nhìn vào những thứ ngọt ngào nhất trong cuộc sống của bạn, sự chú ý, lời khen, cảm giác được cần đến, và tự hỏi, thứ này đang giúp mình đi, hay đang giữ mình lại? Thứ hai, câu chuyện nào người khác đang kể về bạn mà bạn đang nuôi dưỡng dù không cần? Chúng ta ai cũng có những câu chuyện được gán cho, người thành công, người hay giúp đỡ, người mạnh mẽ, người không bao giờ sai. Và chúng ta mang những câu chuyện đó như mang áo giáp. Ngài đang chỉ cho bạn thấy, áo giáp cũng là thứ cần buông. Thứ ba, buông không có nghĩa là từ bỏ. Ngài không bỏ hành trình. Ngài không bỏ tu tập. Ngài chỉ buông thứ đang cản trở hành trình đó. Trong cuộc sống của bạn, có thứ gì bạn có thể buông không phải vì nó xấu, mà vì nó đang chiếm chỗ của thứ quan trọng hơn? Câu hỏi để lại cho bạn hôm nay, nếu không có ai nhìn thấy bạn ngày mai, không mạng xã hội, không lời khen, không ai biết, bạn vẫn sẽ làm điều bạn đang làm không? Để lại câu trả lời bên dưới, mình đọc hết bình luận. Và nếu video này chạm đến bạn điều gì đó, dù chỉ một câu, chia sẻ cho người bạn nghĩ họ cần nghe hôm nay. Đôi khi bài học quan trọng nhất không đến từ sách vở. Nó đến từ một tờ đơn viết tay trên con đường quốc lộ miền Trung.